this assembly and all living beings, please turn the wonderful God will to teach us how to lead suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cùng đến đại đức thắng tình, vì đức vào thôi cập nhờ kiếp chúng sanh, tình duyên nhiều hào luân giáo đạo Nam mô. Như Á yêu sanh thoát tức vì cô đã vào tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Tô Su Che Do Ye A La Hơ Đi San Nhẹ San Tu Tô Xie. Namo Saraswati Sri Goye Adi Sanyasana. Nam mô Đạt Đắc Tha Tô Tô Ya Đa Ya A La Ha Đế Tam Nhật Tam Bồ Đà Tô. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom that come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa ba de qian wan jie nan cao yu wo jin jian wen de shou zhi yan jie ru lai zhen zhi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good known advisors, Amitabha. Chúc Phật菩萨, chúc Phật Sang Rờ, hứa về Bhikshu-ni, hứa về Sang Chư Sư Amitabha. Chúc Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Thiên Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiền tri thức A Di Đà Phật. That's our tradition of is called a Dharma request. Đây là cái truyền thống thịnh pháp của cái chùa và của ngài Thiên Hóa dạy. This is transmitted to us from our teacher, Venerable Shenhua. Typically, you go to a temple when they speak Dharma. There's no such a protocol for requesting the Dharma at all. Who's doing Chinese? No one doing Chinese? Can we do Chinese, please? We want to make sure that the Chinese understand their Chinese Dharma. That's why I learned from. Thông thường thì những chùa khác nó mới thịnh pháp như vậy, phải không? Nói pháp thì không nói thịnh pháp. Thì cái thịnh pháp là một cái pháp mà ngài Thiên Hóa ngài đem tới. Ngay bên Tàu không làm như thế. Even in China, they don't do this. They don't do the Dharma request at all. I went to Taiwan, went to a lot of temples, and they don't have this kind of Dharma request. So only Master Shenhua, my teacher, brought this, brought to his temple and brought it to this country. The rationale for requesting for the Dharma is one of the nice things you can do. Tại sao mình thịnh pháp là một cái việc làm rất là tốt. Because what happened is the Buddha spoke the Dharma to help us solve the problems. Phật nói pháp là để chúng ta giải quyết những cái vấn đề khó khăn của chúng ta trong cuộc đời chúng ta. And therefore, it's important to show gratitude for the act of kindness. Usually, the Buddha does not speak Dharma. Usually, the Buddhist tradition is that we don't speak Dharma unless it's sincerely requested. Cái truyền thống của cái Phật giáo mình là có truyền thống là không có nói pháp trừ phi pháp được thỉnh. For example,
the worldly ways, the people of the world, they like to tell you how much they know. Okay. Cái người thế gian á, người ta thích nói cho chúng ta nghe, người ta biết rất là nhiều. Okay. The Buddhist is just the opposite. We don't know anything, therefore we don't dare to tell you anything at all. Thì mấy người Phật giáo thì cách sinh hoạt khác, họ nghĩ rằng là họ không biết gì hết, thành ra họ không dám nói gì hết. And we only tell you things, answer you because give you answers because you ask, and therefore if you sincerely ask for the problem you have, then maybe then we have a reason to try to explain how we can go about, you can go about solving the problem. Thành ra cái tinh thần của cái giáo lý là phải có người hỏi cái vấn đề là gì, thì Đức Phật mấy pháp sư phải nói cho quý vị nghe là dùng cái pháp gì để mình giải quyết những cái vấn đề đó. And this is why in our tradition, in our temple, we ask you a lot. We very often ask you, do you have any questions? Thành cái chùa chúng ta nhiều cái truyền thống, lúc mà nói pháp hy vọng quý vị sẽ hỏi câu hỏi rất nhiều. We allow you to ask as many questions as often as possible. Họ cho quý vị có cái cơ hội để mà hỏi pháp, hỏi càng nhiều càng tốt, hỏi bao nhiêu cũng được. And it makes it quite difficult to speak Dharma to you in that sense because our knowledge is limited. Điều khi mà mở cho cái cơ hội hỏi nhiều như vậy thì có cái khổ, cái người pháp sư cái hiểu biết nó eo hẹp lắm. Tôi không biết mấy pháp sư khác, tôi biết cái hiểu biết của tôi rất là eo hẹp. I don't know about the other speakers, but I do know that my knowledge is very limited. You can tell I don't have a lot of years. Usually the speakers are like very old and lots of gray hair and usually a little bit fat. Thường á, mấy pháp sư là phải lớn tuổi hơn một tí, tóc bạc phơ, với lại già một tí, với lại hơi mập. Có phải không? Because the Asians, they have this belief that if you're successful, like Tex here, a successful artist, then you're supposed to gain some weight. You're fat, your face has to be bigger, and you have to have like some weight, as if you're not hungry for food. You're not short, lacking of food. Thành cái người Á Đông mình có cái truyền thống là tin là mấy người mà thành công á, nhất là mấy người lớn tuổi đứng tuổi thì cái thành công thì phải mập ra một tí. Tại vì như vậy có phước. Because it's a manifestation of blessings. See, the Asians have this erroneous belief that when you have blessings, you're supposed to have plenty of food to eat. Cái người Á Đông mình có cái quan niệm tức cười lắm, có quan niệm là những người có phước có đồ ăn rất nhiều. Okay, it's true. You don't believe it. You would believe that I go to lunch when I come to the temple. This is a girls' temple, a nun's temple. Chùa của Minnie, lâu lâu tôi mới tới đây một lần tới như vậy. I come here and eat with them. And this person comes saying, Master, try this, Master, try that. Những người chuyên môn tới mời, những người có cái cô mà cô này chuyên môn mời tôi ăn. Especially this old nun here, she makes sure that I try everything when you bring to the temple. That's why I'm a little bit fat. Okay? Tôi hơi mập một tí vì vậy. So it is the blessings manifest in the forms of food. You have plenty of food. Like Carol likes to make sure that Mikado has plenty of snacks to eat during the day. Am I correct? Yes. Make sure you give him money for that, right? Snacks in the morning, snacks in the afternoon, before dinner, after dinner. Am I correct? See, that's the nature of blessings. Những cái cô thì có người con trai, có cậu con trai đó là cô chủ trương cô là cô cho tiền cậu con trai đủ đồ ăn để mà mua mấy cái đồ ăn vặt buổi sáng, buổi chiều, buổi tối. Okay. So that's the nature of blessing. This is how the Asians believe. What they don't realize is that too much food is not good for khổ. Người Á Đông mình hiểu ăn nhiều quá không có tốt. Okay.
But I'm digressing. Let me go back. I tend to do that. You see, I'm buying time because when I go, I speak nonsense so that you have few opportunities to ask questions. Từ tôi đi đặt vấn đề là tôi nói tầm bậy tầm bạ để có vì ít thời giờ mà hỏi nha, có cơ hội mà hỏi tôi hơn. But anyway, so because of my limited knowledge, I also request the Dharma as well. Thì vì tôi biết rằng cá nhân tôi là cái hiểu biết nó rất là hẹp hòi, rất là ít. Cho nên mỗi lần mà thỉnh pháp như vậy, tôi cũng thỉnh pháp, tôi cũng cầu cái Phật Bồ Tát giúp tôi để mà ngày hôm nay đừng mất mặt quá trời. So I also seek help. I request the Dharma, I request assistance from the Buddhas and Bodhisattvas and my teachers, so that I don't get stumped too often by your questions and lose face. Okay, so that's the meaning of the Dharma request. Cái ý nghĩa của cái thỉnh pháp như vậy. Okay, it really works. Trust me. Cái pháp nó hay lắm. Tại vì I don't know about you, but for me personally, the days I come, I have no clues what I'm going to talk about, and it must be not coming from me because I certainly don't know all these things. Thành tôi là cá nhân tôi thì cũng hên lắm, tại vì là mấy năm trời rồi mỗi lần tới hỏi nhưng mà hỏi còn mấy câu hóc búa không mà không biết trả lời sao, bỗng nhiên trả lời được cái gì. Okay, we are tonight. That's a long introduction to tonight's lecture. We're lecturing on the Amitabha Buddha, the Amitabha Sutra. Xin giới thiệu là xin lỗi cái gì giới thiệu hơi dài dòng một tí. Nên tối nay mình giảng kinh về Phật thuyết A Di Đà. This is the most important sutra in Pure Land Buddhism. For those of you who are new to with us. Mấy người mới tới đó, tôi muốn giới thiệu cho quý vị cái kinh Phật thuyết A Di Đà này là một cái kinh đại kinh của bên Tịnh độ. Cái kinh này là kinh rất quan trọng. And this is why we are in the process with Thomas' cooperation to review and finalize our explanation of the sutra in English and various languages as well. Và nên mình phải cần giải cái kinh này. So we are on slide 362, ở tấm 362. We also in the midst, right at the midpoint of our the Buddha recitation week. Rồi cũng ngay là ngày chính giữa, ngày thứ tư của cái Phật thất của chúng ta. The Buddha recitation, for those who are new to us, is a form of practice, intensive practice we do. That we get together and recite the Buddha's name, Amitabha, which is the Buddha of the Pure Land, of the place, one of the best places in the universe to be. His name is Amitabha, and we recite his name and hoping that we also are able to obtain rebirth to his Pure Land, his place. We have some new people here, so I want to make sure they understand. I want to spend a little time to fill them in a little bit about what we do. The Buddhists also have the counterpart of the heavens of the Catholics. The Catholics feel that the heaven is the best place to be, and they're right. Okay. And Buddhists, we agree the heavens are good places to be, but we also realize it's a much better place called the Pure Land. And Amitabha is one of the Buddhas which has a Pure Land that we can go to, and it's a really wonderful place. It's a lot more blissful, much better than the heavens as we humans know. Okay. Mình cần về tiếng Việt nhiều, tại vì tôi nói tiếng Anh được không? Khi ông mới tới đó, nói tí cho ông biết, cho ông đỡ bỡ ngỡ một tí. Mình từ bi mình nói cho người ta cho thoải mái một tí. Okay. Any questions or comments so far? Okay. Yes. We were talking about the questions of Dharma. Yes. Well, it must be awfully important because, well, for one thing, it's Amitabha's sixth vow. Always trust. So it's one of the
must be really, really important. Is it important? What is the question again? It's not a question. So it's a statement. It's basically. Okay. Actually, the Dharma request dates back to the time when Shakyamuni Buddha, the Buddha here in our world, his name is Shakyamuni Buddha. He became enlightened. He became a Buddha, and he decided not to teach. He says, "You guys, you living beings, are so much trouble. You're not worth it. It's just too difficult." Thực ra là ông này nói là cái chuyện chính pháp gì quan trọng, tại vì cái truyền thống là khi mà ngài Thích Ca Mâu Ni Phật, ngài giác ngộ thì ngài cái đầu tư chuyện đầu tiên của ngài nói là cái người thế gian này khó dạy quá đần độn, thành ra ngài Đức Phật Thích Ca mới là quyết định là không có giảng pháp, không có giảng. This is the first thing that he did. As a Buddha, he became a Buddha. A Buddha is a person who has a wisdom. So he has a wisdom. He says, "Okay, what do I do now? Do I go make more money, get married, have a lot of children, or retire?" Okay. Cái người Phật khác mình, Phật mình không ngồi suy nghĩ là ngày nay mình giác ngộ rồi thì mình sẽ làm gì? Đi làm nhiều tiền hơn, hoặc là đi cưới vợ, hoặc là thì Phật mới quán mới nói là cái người chúng sanh, cái người con người đó cứng đầu quá, khó dạy quá, thành ra mà nó đần độn quá, thành cái pháp này nó quá thâm sâu, dài họ không được. Okay. What happened is that he uses his spiritual penetration. He has used his Buddha eye. Okay, and he contemplated our world, the people in it, and he realized that we are so full ourselves. We think we know too much, but unfortunately we don't know as much as we think we do. In fact, we can't grasp a lot of things, and the Buddha Dharma is very profound. So he said, there's no match between the depth of the Buddha Dharma and the ability of the living beings to the humans to grasp it. So he decided, I'm not going to teach the humans. That's what happened. And Phật mới quyết định là không dạy cho mọi người. And then a god, the two gods came. And lúc đó có hai cái vị trời mới hiện ra. First is the king of the first Dhyana heaven. Thứ nhất là cái vị vua của cái sơ thiền. And then he says, come. So he called the Christian God, the God king of the second Dhyana heaven, which is known in the world as the Christian God. That God, Allah, whatever name they call it here, is that second God. Two gods are very influential in our world. Hai cái vị vua trời này là có quyền lực rất là có thế lực trong cái cõi này, và họ mới quyết định rằng they decided, and they are very protective of the humans, of us. Hai cái vị vua trời này là muốn giúp đỡ cho cái loài người. Tại sao như vậy? Because they are in charge of us. Tại vì họ cai quản chúng ta. Okay, we are under the humans are under their what is it? They rule over the humans. Hai cái vị trời đó, hai vị vua trời đó, họ là làm chủ của cái cõi này. And họ muốn làm lời cho chúng sanh, and they're very compassionate, they're very kind. They said, this is a wonderful Dharma. If he does not explain it to us, he does not figure out a way to explain to us, our children, the humans here, my children, okay, will miss out on a wonderful thing that can benefit them greatly. Nên hai cái vị vua đó mới sợ, tôi nói là nếu như cái pháp nó tuyệt vời như vậy mà không có người dạy cho cái loài người đây, cho con cái của họ, mà coi chừng người chúng ta là con cái của họ thôi,
khác gì con cái của họ, là họ phải thỉnh Phật cái pháp để cái pháp này làm lợi cho mọi người. And that's one of the most important things they do actually as the rulers of our world. Và đó là một cái hai nhiệm vụ, một trong những nhiệm vụ rất quan trọng của những cái vị vua trời này trong quả chúng ta. Okay. This is true. So because of their request, and so they kneel down and they request the Buddha. They go through the same protocol as you observe. Thành ra họ làm theo cái phương pháp mà như quý vị mới thấy làm cái thiền pháp như vậy. And because of their request with such sincerity, the Buddha had to come up with a way to explain the Buddha Dharma to us. Bởi vì họ thành tâm và thỉnh pháp như vậy, thành Đức Phật phải giảng pháp cho chúng ta nghe. So to tell you the truth, the Buddha Dharma is here in our world thanks to the request of Christian God and the first Dhyana heaven God. So we have to be grateful to both of them. Okay. Thành ra chúng ta ngày hôm nay có được cái Phật pháp là phải biết nhớ ơn lại hai cái vị vua trời đó, hai cái vua trời. Đế thích cái cõi cái đế thích tức là vị vua của cái cõi vua của công vua trời của Thiên Chúa giáo đó, với là sơ thị. Okay. You can come like my throat is a bit dry. The incense here dries up my throat for some reason. Okay, so that's why from that tradition on the left-home people, the monks that like us, we usually cannot speak Dharma to you unless you request it. Sau này cái truyền thống của người xuất gia cũng vậy, chúng tôi có cái giới là phải tịnh pháp mới nói được. Okay. All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác? Yes, Thomas. I was just wondering how, if that, the Buddha had, it just awoken, and it seems he was wrong about that fact, in that initially he thought, well, he couldn't teach these beings, but then he actually found a way and was able to. Mm-hmm. So he's wrong. How is it that he was wrong at that point? Wouldn't he have really... Only these Zen students will come up with these types of questions. No, but this point was all kind of curious for me, why he initially had this impression of not wanting to teach, when clearly he did have the capacity because he did it. Yeah. I'm not thrilled with that kind of question. And you can tell. Ông đã hỏi câu hỏi khó chịu. Tôi nói cái câu hỏi này tôi khó chịu dễ sợ. Mấy cái người mà học mấy bên thiền bên Nhật xong qua cái làm thiền mình hỏi. Ông hỏi là tại sao mà Đức Phật là người đó trí huệ, tại sao lúc mà nhìn quan sát chúng ta rồi nói là cái tụi này dạy không được, thôi đừng dạy tụi nó. Rồi bây giờ ông bị đổi ý, sao có chuyện gì lạ như vậy? Như vậy Phật có trí huệ là không có trí huệ. So the question you have is that does my Buddha have any real wisdom or not, right? Is that what you're getting at? I do take offense at that. You know, it's my Buddha. Nó hỏi như vậy mình giật mình nó bảo là ông chê Phật mình không có trí huệ là sao? Hỏi gì kỳ cục vậy? I just thought there must be some other explanation for that or something that I missed. Yes, text. Text to my rescue here. Yeah, the implication is that it's just too much trouble, and you're convinced to do it anyway. Too much trouble? Too much trouble. It's just like that's what you basically said, isn't it? It's a hopeless text. Yeah, it's just a lot more trouble and it's worth it. That's probably what he was thinking. Try to teach them and they don't appreciate it. So what's the point?
Look at how many people are here today. Case in point. Right. Why should we bother explaining Dharma to you? Think about it. Câu hỏi là nhiều khi nó phiền phức, nó phiền não nhiều quá, nó không đáng. Tôi nói đương nhiên không đáng, tại vì cứ nghĩ chứ coi ngày hôm nay có bao nhiêu người có mặt ở đây để mà nghe pháp. Okay? It's a lot of trouble to explain, to go through the process. You don't understand how what it takes to explain the Dharma. It takes a lot. Lúc mà giảng pháp nó rất là hao sức. Okay. Because there's a lot more going on. You think có nhiều hơn cái lý tưởng. I remember, and please bear with me because I do go and get sidetracked because these funny stories that happen that I remember when you ask these questions. Tại vì cái bữa kia lúc mà giảng pháp là chuyện kinh thiên động địa. Tại vì mình giảng pháp như vậy là nó tới nó phá. Cái tiền cái quỷ thần nó tới nó phá. The Catholics have this concept of ghosts and spirits, right? In the name of the Father, the Son, and The Holy Ghost. the Holy Ghost. Yeah. Something like that. Excuse me, right? Father, Son, and So Holy this concept of ghosts and spirits, that's also familiar with you. That's with the Catholics as well. They're true. They're ghosts and spirits. When you speak Dharma, the ghosts and spirits, okay, these dharmas are designed to control the ghosts and spirits. Therefore, they don't like it. They come and cause trouble to you. Okay, that's a fact. They cause a lot of problems for the Christian God as well. Okay, and not only the ghosts and spirits, also the demons as well, come and bother you as well. Thì cái vấn đề là quý vị hiểu, gọi là cái pháp, những pháp này là cái pháp mà trì tụ quỷ thần, nhưng mà mỗi lần mình nói pháp như vậy, tụi ma cái vị thần nó ghét để sợ, nó tới nó phá, nó kiếm được cách phá. Okay, for example, case in point, if we speak Dharma to you, what do we say? We tell the children, our children right there, the kids who come show up tonight, okay, I'm giving them the fear of the drugs. I'm giving them the seeds. Tôi cho nó cái chủng tử, nó sợ cái drugs. Okay, that's what I have. When I grew up, I had this innate fear of drugs, so I never was turned on by drugs. I was never attracted to drugs. Okay, drugs you let the children use the drugs, you lose them. Period. Okay, they lose their control, and they get in big trouble. So, for example. Thì tôi nói ngày nay là chàng mấy đứa con nít ở cái chùa mình á, rồi tôi cho nó cái chủng tử, tôi cho nó cái bố thí cho nó cái chủng tử, nó sợ mấy cái đồ ma túy, để sau nó không xài những cái đồ. Tại vì bây giờ cái đồ ma túy nó vào trong trường học, nó bán mấy đứa con nít luôn, nó dễ sợ, nó phá tinh thần. So our Dharma is to help eliminate, deal with these ghosts and spirits who are behind the drugs, and the demons are behind the drugs. Thành cái ma quỷ nó đứng sau lưng mấy cái đồ ma túy. Okay, and let me tell you, so when you speak Dharma like that, they do not like it. They come and cause trouble. Mỗi khi mình nói pháp như vậy thì tụi nó tới nó phá. Case in point, my neighbor in across the street is a drug dealer. Okay. Cái nhà bên kia là họ bán xe ma túy, bán xì ke. Actually, this street here, on that side street right there, there's a gate right there. They used to have drug dealers right there, right by us. Until Hung Young came, they drove them away. It's no longer is the case. So the kids are safe here tonight. Okay, but anyway, so so whenever we have a lot of resistance, so we need to have why did I go into drugs? Anyone remember? I have some kind of really hard question to answer. Vaguely.
ghosts. The ghosts? The ghosts and the demons. Yeah, the ghosts and demons are behind it. Yeah. And so when we speak Dharma, it takes a lot out of you because these guys come and cause you a lot of trouble. Okay? They cause trouble. So unless you're able to control them, you are able to keep them in check, you will have a hard time speaking Dharma. I remember when I was younger at my master's temple, the times when I would learn to speak Dharma, I would get up and sit there and try to speak. I couldn't speak it because it's so strong. They really are just too powerful. I could hardly breathe. Leave alone, smile and try to appear cool. Okay, forget it. So, it's a lot of trouble to speak Dharma. Mỗi lần nói pháp có phiền cái gì tưởng, phiền phức dễ sợ. Thành ra, it's not only a lot of trouble, but it also has to do with the fact that it has to do with the fact that deep down, what the Buddha understands is not what we can. That's the bottom line. That's why he said, what I know, what I understand, Joseph has no way of understanding. See, it turns around. Thomas has no way of understanding. He can't. Cái lý do mà thực sự như vậy là khi mà Phật mà giác ngộ rồi, Phật nhìn quá cái căn cơ chúng ta. Phật nói chúng ta không đủ căn cơ để hiểu được cái Phật pháp. Phật he saw that we are not capable of grasping what he understands. Okay? So he's better off trying to teach someone else, like the arhats or the bodhisattvas, who can grasp it. Thành ra Phật mới nói mình bỏ thì giờ mình dạy những người A La Hán, những người Bồ Tát thì có lợi cho họ thôi. Còn dạy cái loài người này họ không hiểu được nữa. Tại cái tâm mình đần độn thôi, mình không đủ khả năng mà hiểu được. Okay? So the two God kings realized that. They said, big trouble. Because if he doesn't teach us, meaning me as well included, the God kings also want to be taught as well. Okay. Thì hai quý vị trời đó có thần thông, họ biết được cái ý của Phật như vậy, họ lập ra họ tới ở thịnh pháp ngay lập tức. Tại vì họ muốn thịnh cái bài riêng cho chúng ta, mà để cho họ luôn nữa. Okay. So for example, because of the teaching, they also use a lot of these teachings to teach their own in their own areas. Tại khi họ học cái Phật pháp rồi, họ nghe Phật pháp rồi, họ dùng cái pháp của Phật pháp đó, họ đổi chút xíu để thích hợp với trường hợp họ hơn. Cái pháp họ nó giống pháp mình lắm. Okay, cái gốc này nếu mà nhắm nói nhiều không được, nói nhiều sợ nó chịu nghĩa là mình chửi pháp họ. Okay, so it is true that we are incapable of understanding it. It is just a fact. The Buddha Dharma is just too profound. We cannot understand it. Sự thật là như vậy. Cái Phật pháp nó thâm sâu quá, mình hiểu không được. Okay. The truth is just too hard to take. Cái sự thật mà Phật pháp dạy đó, khó mà chấp nhận. Quá khó đi. Why is that? Tại sao như vậy? Tại sao nó khó như vậy? Because Buddhism maintains that there's no such a thing as a self. Tại sao nó khó chấp nhận? Tại vì Phật pháp nói rằng là không có cái ngã. Meaning that you're full of it. And it's too insulting for a lot of people.
You're too full of yourself. Tại vì nó không có ngã, thành ra nó khó chấp nhận. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? It turns out in a temple or in the churches and synagogues and mosques, we need to be sensitive to your ego, the ego. That because you come to the temple and you say, "Look at me, me." Your attitude is that I'm important. You need to cater to my needs. You need to be nice to me, otherwise I go to a different temple. Okay, and that's the very same attitude that prevents you from understanding the Buddha Dharma. Cái thái độ người thường tới chùa, cái thái độ đó là tôi quan trọng. Quý thầy, quý cô, quý cha, quý mấy cái người lãnh đạo của tin tôn giáo khác phải tử tế với tôi mới tới, còn không tử tế tôi đi chỗ khác. Họ tử tế với tôi thôi. Chính vì cái thái độ nó cái ngã của mình đó, nó không cho phép quý vị hiểu được cái pháp. Tại vì đụng vào cái ngã, cái gì một cái tôi đi chạy nó tức giận nó tức. Because every time we touch your ego, you get offended. So we find ourselves having to tell you things you like, otherwise we lose you as a client, the potential client and your contribution. Thành ra cái người thầy khổ lắm. Nếu như mà nói sự thật ra thì quý vị làm Phật lòng quý vị bỏ đi một cái không có tiền trả tiền nhà. Khổ lắm. Thành ra người thầy người cô nào cũng cắn răng mà nói không biết là ngày nay mình nói được bao nhiêu. So every time we look at you, we say how much of the truth can we tell you? Okay, without offending you, because I still need to make my mortgage payment this month. Okay, so that's why it makes it very difficult. This is a fact. This is what you find is that most people, I'm talking about you, all of you. Tôi nói cho cái vị này, nên tôi xin trình bày sự thực rằng đối với cái quan niệm của tôi. I will tell you from where I sit, về cái tư thế của tôi. Okay, I feel that for a lot of people, my colleagues, is that we need to be careful with you is how much we can piss you off at a time. Okay, because if we offend you too much, you can't take it. Thành ra cái tư thế của cái người thầy khó nói, tại vì mình không biết nói được bao nhiêu, ngày hôm nay nói được bao nhiêu, để quý vị đừng có quá giận, đừng có lạy mà bỏ chùa đi. Okay. On the other hand, if we kiss up to you, ngược lại nếu chúng tôi mà mình hót cái vị, okay, then it is against our teaching. Then we're not teaching Buddhism at all. Ngược lại nếu chúng tôi mà mình hót cái vị, mà chúng tôi không có dạy cái pháp, không dạy Phật pháp, mà dạy thế gian pháp, what we're teaching you is the worldly dharma, not the Buddha dharma. If we kiss up to you. Mà nếu chúng tôi mà khéo léo quá đấy, hiếu khách quá đấy, thành ra chúng tôi thành ra là dạy thế gian pháp chứ không phải là Phật pháp. So my personal viewpoint, thành ra cái cá nhân tôi, I make sure I offend you a little bit each time. Và mỗi lần mà tôi nói pháp mà tôi cố ý tôi nói Phật lòng một tí, cái gì Phật lòng một tí, để cho có tí Phật pháp. So that way I can be assured that I'm probably speaking a little bit about the Buddha Dharma, not always the worldly Dharma. Làm như vậy thì nhất có một tí Phật pháp đi theo với cái thế gian pháp. Okay. All right. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Does it answer your question, Thomas? Lack of wisdom? No, it's not lack of wisdom. Actually, to answer you bluntly,
without trying to offend you too much. You're just too stupid to understand it. We just students. The ego gets in the way. Cái lý do mà thực sự là như vậy là mình ngã mình đụng nó không được, đụng nó quá nó lạy nó bỏ mình, phải không? If you touch it, if you offend the ego too much, yourself too much, they get offended. They refuse to listen. Okay, and that's the very thing that prevents you from understanding the ultimate principle of Buddhism. So in Buddhism, so what happens? The Buddha got into a bind because these two God kings, remember, they requested the Dharma, so he had no choice. He has to explain it to us. Thành ra chúng ta hên lắm. Đức Phật nói chúng ta không đủ căn cơ để mà hiểu được. Okay? Đức Phật á, remember the Buddha only has 80 years. Đức Phật lúc mà tới á, Đức Phật biết mình chỉ sống được 80 năm thôi. And he says, in 80 years, I have no way of trying to teach Carol and turn her into a Buddha. Okay, so forget it. Đức Phật mới nói là cái cô 80 năm dạy cô 80 năm cô hết cái nào là thành Phật kịp hết, thành Buddha dạy làm gì? Okay. So that's why he decided not to do it. But then he got into trouble because the kings, the God kings, realized that. He said, "Whoa, I need to protect my children." So they requested the Dharma to the Buddha. So what the Buddha had to do, he says, because it's requested, then the Buddha has no choice but explain the Dharma with the different groups of potential. Thành vì cái đặc biệt hay chỗ đó là cái tình pháp hay chỗ đó, tại vì như vậy này, vì hai cái vị vua trời đó thỉnh pháp với Phật, thành Phật bị kẹt. Phật nói là hồi trước là Phật chê chúng ta, Phật chê cô hiền nhã dốt quá, cô dạy cô cách nào cô giác ngộ được hết, thành nó không dạy nó, tính dạy người khác. Thì thằng kia mới tới yêu cầu một cái Phật chịu, ông nói nếu mình phải dạy hết chứ, tại vì họ trời họ muốn giúp cho cô hiền nhã nữa, nó không dạy không dạy cô hiền nhã không được, thành ra Phật bị kẹt, Phật mới chế cái pháp ra để giúp cô hiền nhã. So what happens? The Buddha got into a bind. So he said, because the God kings were requested a Dharma on behalf of all living beings, therefore the Buddha has to teach all living beings. So he taught the Dharma for different groups of people. Và Đức Phật phải dạy từng cái loại pháp khác nhau, thích hợp với những cái căn cơ khác nhau. Okay? So for example, he would teach the gods, the heavenly Dharma, thành Đức Phật có dạy những pháp của cõi trời. Because if the people want to go to the heavens, the Buddha taught them a way to go to the heavens. Là Đức Phật dạy cái pháp, những người muốn đi lên cõi trời, sanh cõi trời, thì Phật dạy cái pháp để sanh cõi trời. The people who want to become a little bit wiser, more advanced, a little bit higher potential, then the Buddha taught them the Amitabha Dharma, or the Aham Dharma. Người có căn cơ một tí thì Phật dạy về cái pháp Aham để mà mở trí huệ ra. Okay. And then a higher level, you get different phases, different types of dharma, so different types of people, different potentials. Đức Phật mới phải dạy có những cái loại pháp khác nhau từ căn cơ mỗi người. Okay? And remember this is very important. Cái phần đó quan trọng. Tradition matters. Cái truyền thống nó quan trọng quý vị. Because of that tradition, because of the president who was set by these two God kings. Vì hai cái vị vua đó, that's why you don't realize how important it is, how much you owe them. Really, I'm serious about this. How much we owe these two God kings. I don't care how, what you think of them, but we still owe them. Okay, they did a lot of good for us. Because of that president, it means that every time we speak Dharma, we need to speak to all of them. You can't say that I only speak to the people who give the most money. Okay, I will take care of the people, my great patrons. I serve the people who are good to me. You have to speak the Dharma to everyone. Good and ones who are not good to you. Vì cái truyền thống là cái gì thì nhớ, mình phải nhớ ơn hai cái vị vua đó, hai vị vua trời đó,
Vì họ thỉnh pháp nên Đức Phật bị kẹt, phải chế cái pháp này rồi phải dạy cái pháp cho từng căn cơ khác nhau. Ok, vì như vậy thành ra nhờ cái truyền thống đó, thành bây giờ những cái người mà nói pháp là phải nói pháp hay cho tất cả hết những người căn cơ có mặt ở lúc đó. Ok, thành ra không thể nào nói người thầy pháp thì nào nói là tôi chỉ nói pháp cho những người mà đại thí chủ cho tôi thôi, cúng cho nhiều tiền tôi nói pháp cho họ nghe thôi. Những người mà không tốt thì mình phải nói pháp cho người ta nghe. Những cái quỷ thần nó tới pháp mình phải nói pháp cho nó nghe. Alright, does it answer your question? Somewhat, huh? I don't have a lot of time, so there's a lot more reasons, but let me stop at that, unless you have other questions. Okay? Any other question? Chào anh tao gì? Hỏi đi. Đừng có cắn được. Okay. So that's the Dharma request, and the other reason that I forgot to tell you is that ultimately, what the Buddha understands cannot be expressed in words. Lý do thứ nhì, tại sao Phật không dạy chúng ta được? This is the real reason. Lý do chính mà tại sao Phật không dạy chúng ta là tại vì cái Phật biết là không có thể diễn tả bằng cái lời nói được. If I can explain it to you, you need the words to understand it. But the Buddha, what he understands, his wisdom cannot be expressed by the words. Therefore, he cannot explain it to you. Cái mà Phật biết á, không thể nào diễn tả bằng cái lời nói được. Thành ra Phật không thể nào giảm cho mình hết. Cách nào giảm. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Hỏi đi. Yeah. Và thầy thuyết pháp rất là khó nghe. Người ta không có căn cơ, người ta không biết nghe. 50 năm sau người ta mới nghe được. Cái ngày xưa Hòa Thượng Tiên Hóa, con đi dặn Thành rằng thầy thuyết pháp đó con không có bao giờ nghe được. Con đi vòng vòng hoài. Rồi tới bây giờ con biết nghe, con có gặp thầy. Thầy gì đâu rồi. Bây giờ con thích nghe như thường hả? Bây giờ biết nghe. Bây giờ mới thích nghe. Tại vì trình độ tôi nó thấp, tôi chỉ là giả pháp thế gian thôi mà tôi không biết pháp gì hết. Thầy thuyết pháp đó, con phải cái lỗ tai đó dài ra ba thước nghe mới được. Cố gắng nghe, thầy cứ nói là quán ngân một lần nghe pháp cái giờ cái mặt lắng lặng mà nghe mà không có. Bây giờ cũng nghe rất là nhiều rồi thầy. Anh gì đâu phải. She said that she's a disciple of my teacher, Rinpo Shenhua, from City 10,000 Buddhists. And she used to, she's even a longer, she's a disciple of him a lot longer than I am. She used to come and listen to him, and she couldn't listen to him. She couldn't listen to his Dharma talk. So now she comes here frequently to listen to my Dharma talk. And now she seems to enjoy it. I said, that's because my Dharma, the way I explain my Dharma is very low level. That's why it makes sense to her. My teacher's Dharma is a lot higher. So maybe that's one. Okay, now, any other question? When I say that, I'm hoping to, let's say you ask me the question, but no one asked the question, so I have to ask the question. If what the Buddha knows cannot be expressed in words, how is he going to teach it to us? Cái bác thầy hỏi không có theo
Cứ hỏi đi. Thì ba thầy dạy cho chúng con biết cái mục tiêu của Phật thất với thiền thất khác nhau chỗ nào, mà sao chúng con tu cái nào cũng mệt quá, cũng đau chân quá, mà không biết mục tiêu nó khác nhau sao. Ok, để tôi nói xong cái phần xong tôi trả lời cái đó sau ha. Tôi nói xong cái phần này cho nó xong rồi. So the question is, cái vấn đề tôi hỏi là nói cho không là cái nếu các cái mà Phật biết đó nó không có thể diễn tả bằng lời nói được thì mà sao Phật dạy chúng ta bây giờ, đúng không? Mình phải nghe lời nói mình mới hiểu được. Phật nói cái tôi biết không thể nói được, sao dạy mình bây giờ? Does it make sense? The question, Thomas, is it clear? The question is, if what he knows cannot be expressed by words, cannot be spoken, why does he bother speaking the Buddha Dharma to us? Because we can't understand it anyway. So what's the point? Tại vì cái Phật nói, cái trí huệ của Phật, cái Phật biết không thể là diễn tả được, thì tại sao phải nói Phật pháp làm gì? So what's spoken is not the Buddha Dharma. Cái mình nói không phải là Phật pháp, đúng không? Cái mình cần nói không phải là Phật pháp. What is the Buddha Dharma? Huh? What is it? There's no Buddha Dharma. That's precisely the point. There's no Buddha Dharma. See? It's just, I thought here for the Buddha Dharma. Bởi vì người giật mình, ủa, tôi nói không có Phật Pháp. Ủa sao tôi tưởng thầy nói Phật Pháp. Tối nay tới để nghe thầy nói Phật Pháp. Nhưng còn thầy nói, ôi trời ơi, đây là mấy 2 năm rồi, không có học gì Phật Pháp gì hết. Mình cứ tưởng học Phật Pháp. Cái Phật Pháp thật sự nó không có gì để mà nói nữa. Okay. Here's what I mean. The true Buddha Dharma has nothing to be spoken of. Only because he's requesting, he has to explain to you, teach you Dharma to help you fix your problems. Thành ra tại vì bị tịnh pháp, thành ra Phật phải giảng nói cho chúng ta những cái phương pháp để giải quyết những cái khó khăn trong cuộc đời chúng ta. Thành ra cái Phật pháp nó chỉ là để giải quyết những vấn đề khó khăn mà chúng ta giải quyết không được thôi. So the Buddha Dharma only exists as a solution to the problems that you cannot fix yourself. Okay. Good. Any question? Ai thắc mắc về cái chuyện này không? Okay, everyone is confused about this, the solution to your problems. You know your problems, I guess. Yeah. Kính bạch thầy, con thấy như thầy nói thì ở trong kinh của Phật đó, trong kinh của Phật đó thì bàn bạc thì lúc nào Phật nói về cái Phật pháp đó, mình nghe cũng như nó có cái mâu thuẫn phủ nhận hết, cũng như trong kinh Kim Cang Phật nói cái mà Phật pháp đó, không phải là Phật pháp mới là Phật pháp, thì mình mới nghe đó mình thấy sao mình phải kỳ như vậy. Ví dụ như học về khoa học rồi đó thì những người đó người ta nghe không có nổi, thành ra không có thỉnh nghe ta nghe Phật pháp rồi không có nổi. Đó là cái mà Phật pháp không phải là Phật pháp mới là Phật pháp. Tôi nói vậy không được, tôi nói như vậy làm người ta nghe ta cảm. Lúc mà tôi đọc kinh Kim Cang phần đó tôi rất là khó chịu. 7 năm rồi tôi đọc tôi bực mình cái chuyện đó. Đọc không hiểu gì. Người ta đọc, ai cũng đọc cái kinh Kim Cang như cái cô mà Diệu Nga, cô đọc kinh Kim Cang, cô trầm cô kinh nó hay như sao.
Cô liền đọc thiên can kinh cao siêu dễ sợ. Tôi đọc thiên can tôi không hiểu, tôi tức lắm, là tôi tức dễ sợ. Tại sao người ta hiểu tôi không hiểu nha? Tại vì cái lời tôi nói đó, tôi rất là khó chịu cái chuyện đó. Con Không hiểu gì hết mà nó nói hay mà tôi tức dễ sợ. thí dụ như Mấy người không hiểu nó hay. bởi vì á, Cái gì sao hiểu nổi cái Kim Cang nó hay được, nó còn bậy không? Nó hiểu gì hết. Kim Cang nói cái nào cái gì hiểu ngồi nói á. thì con thấy cũng như cái lời của Đức Phật nói trong 49 năm ta không có nói một lời nào đó, đó cũng làm cho người ta cũng bậy óc, người ta suy nghĩ cái này đó. Nhưng mà Cái đó nó không có hợp, nó không có đúng, không phải đúng lúc của nó gì đó. Nên nói như vậy. Nói như vậy nó lạc cái đề tài. Cái này tôi nói là cái làm sao cái vấn đề mình nói ngày hôm nay mình làm sao để hiểu cái ý của Phật bây giờ, làm sao mình có được cái tri kiến của Phật bây giờ. So the bottom line is this: if you spend the time to look at the Buddha Dharma, the objective is to try and understand what the Buddha understands, right? That's the objective. What does he know? Là we don't. Tại cái vì nhìn Phật pháp á, nhìn cái kinh điển á, thì cái Phật con tự nhiên sẽ thắc mắc, muốn biết là Phật biết cái gì mà tôi chưa biết, mà tôi không biết được. Tri kiến Phật là cái gì? Okay? And that makes it very difficult because remember, it cannot be expressed. Thế là thành cái pháp nó khó dạy như vậy. Tại vì nhớ cái pháp á là không thể nào nói được. Okay? Cái mà không biết á nói không được. Mà sao mình chỉ cho nó biết bây giờ? So how do we teach it? How does he teach you to understand the same thing he does? This is so beautiful about the Buddha Dharma. Thành ra cái này cái hay của Phật pháp ở chỗ đó. Nó thú vị chỗ đó. Nhiều Nga thấy không? Nói không được. Mà không nói thì nó không cách nào nó hiểu được. You see, it cannot be spoken. But if it's not spoken, you cannot understand it. It's a real dilemma. So when he speaks the Buddha Dharma, what is he speaking of? Thành ra nói không được mà phải nói. Thành nói cái gì bây giờ? Nói cái phương pháp mà quý vị làm theo đó sẽ thấy. Hay không? Phật pháp có hay dễ sợ không? Chỉ cái vị cách làm chứ không phải cách nói. Thú vị không? Cái người mà nói á, không biết gì. Người làm mới biết. Nói tiếng Anh chứ tụi nó nghe. I asked whether I should explain that in English. Are you translating? Oh yeah, we're going to translate. This is very So you can't express it. So what are you going to express? So what he's teaching, in order for you to understand what he understands, he tells you what to do to understand what he understands. It's not about what you should know, what you need to do to get there, to acquire that wisdom, to unfold your own wisdom. That's the cleverness of the Buddhist teaching. It's not about knowing. It's about knowing what to do to understand. You see the difference between worldly knowledge? Worldly knowledge is I know what it is. Okay? But what you know is actually is not really very profound knowledge. The Buddhist knowledge is that you need to do things that brings you to the point where you know what he knows. By doing, not by talking. Okay? Thú vị không? Thấy không? Cái người mà nói á, là người không tu. Yeah. Cái người tu là người làm. Người tu là người ngồi, người làm cái Phật thất, làm cái thiền thất.
Okay. Không có ngồi nói là tôi không hiểu, tôi phải làm tôi hiểu tôi mới làm được. Don't say that. It's about execution. It's about doing what you told, as suggested. Then you understand. Don't sit there and say, I'm not going to do this until I know everything, until I understand everything. Then I feel more comfortable doing this. If you're like that, you will not be able to understand what the Buddha understands. Because think about it. Thành ra nếu như quý vị mà nói là đừng nói rằng là thầy phải giảng cho tôi nghe hết tất cả, tôi cần làm cái gì rõ ràng, chắc chắn là cam đoan của tôi làm như vậy tôi sẽ hiểu được, tôi mới chịu làm. Còn mà thầy không giảng cho đàng hoàng, không rõ ràng, tôi không làm đâu. Ok, nếu mà có thái độ như vậy không bao giờ hiểu được hết. Tại sao này? Why? Have you figured it out yet? Thomas, why? Why not? What's the question exactly? Yeah, never mind. Okay. My white chick. Why not? Tại sao không? I'm challenging you. Come on. You requested the Dharma, now I'm requesting the Dharma from you. Hồi nãy cái vị thỉnh pháp tôi thỉnh pháp cái vị lại ngược lại. Thầy là có rất là dân chủ. This is a very democratic. I can request Dharma from you as well. Why not? If your attitude is that you better tell me everything you tell me the whole thing, and so that I feel more comfortable, I feel confident that I can trust you, okay? And this is the right thing. Otherwise, I won't do it. If you like that text, can't do it. Why not? Huh? Why not? See? It's very subtle. Yes. Well, you got it. Hmm? So you want to understand, you just have to throw yourself into the meat grinder, sort of. Okay, try it. Think about it. Tại sao? Kinh Bạch Thầy ở bên Phật giáo là có cái chữ tu hành đó. Để tu thì phải hành. Cái chữ đó đi đôi. She doesn't get it either. She has 50 years of Buddha Dharma. She doesn't get it. She reads at least all the sutras and books she can find. Okay, from all different authors. She doesn't get it either. Có ai khác biết không? Tôi có thì giờ, tôi cắt con ngang rồi, tôi hết thì giờ, sắp hết giờ tôi rồi. Only have 50 minutes left. If she speaks, she's going to speak another 50 minutes. Có ai có ý kiến gì không? Tại sao làm cái thái độ như vậy? Thái độ mà nói rằng là thầy giảng hết cho tôi nghe, thầy nói cho rõ ràng, tôi phải cần làm gì, con đường tôi làm gì, cái đầu chí cuối, để tôi có thể tin tưởng rằng là cái này đúng, cái này tôi có thể tôi mới dám làm được. Những cái thái độ như vậy không bao giờ hiểu được. Why not, Danny? No? Yeah, sao? Thưa thầy, ví dụ như giờ thầy nói thầy tả bao nhiêu sách, bao nhiêu lời nói về cái chùa báo ân, mà con ở trên sông Phan con không bao giờ biết. Thầy nói bây giờ đi xe bus thì vậy tới đó thì tới đây sẽ thấy cái chùa báo ân, thì con tới thì con sẽ thấy, không cần thầy tả như thế nào, con thấy cũng giống như thầy thấy. Còn nếu mà cứ hỏi thầy tả hoài thì tả như 1000 cuốn sách con không biết cái chùa báo ân như thế nào. Được, cũng có lý tí, được, khá, được, nhưng sao ghê là khá, được. She's pretty clever. He gave me a pretty clever answer. I said, these San Jose people, they have some potential. I recommend them. Được. Có ai có ý kiến gì khác không? He says, what's the point in describing it? All I have to do is follow your instruction, hop on the bus. I go from San Jose down to Rosemead and go to the temple, and I see the same thing as you see. It's a pretty clever answer. Yes. Kính bạch thầy, bởi vì Phật pháp thì mình phải hành, bởi vì nói chỉ là cái khái niệm thôi, là khái niệm. Okay, thôi được. Đặt đường này em, đặt đường em, để tin thầy đấy, em đi đặt đường rồi.
She was about to give a long-winded answer. I said, no, you got started on the wrong foot again. So I'm going to save you some time. I might need some time as well. Có ai có ý kiến gì khác không? Yeah. The nuns. See, this is why I blame the nuns, because they're supposed to understand. These are very well-read people. You don't realize how well-read these nuns are. They're very demanding. Whatever I say is wrong, they correct me immediately. So you can rest assured that being double-checked. Thì mình thấy nếu như mà có thái độ như vậy, nó sống trong cái so sánh phân biệt thì không bao giờ ra được. It says a discriminating mind. Nah. Not clever enough. I like his bus answer better. Tôi thích cái xe bus ông này hơn. Anyone else? Ai có ý kiến gì khác không? Yes, Thomas. It's the ego that wants to understand. Ego. The white man has potential. I just told you. It's the ego that gets in the way. If you don't tell me, if I can't trust you, I can't trust you. If everything has to go through that ego, it doesn't work. You will not be able to get there. Very good. Hiểu không? Nếu như nói là thầy phải dặn cho tôi, cái chữ tôi là cái chữ nặng dễ sợ lắm. Tôi phải hiểu, tôi tin thầy tôi mới làm được. Cái ngã đó nó không cho phép mình thấy được cái Phật thấy. Anh muốn thấy cái đó là phải làm theo lời thầy nói thôi, đừng có đòi gì hết, họ sẽ thấy. And therefore, the most important thing about learning a Buddha Dharma is not about knowledge. Là cái Phật pháp là cái quan trọng về Phật pháp, học Phật pháp không phải là cái cuốn sách, không phải là cái sự tri kiến của quý vị, mà là cái gì? Hay gì ra? Là cái gì? Hả? So it's not your knowledge, it's not the books, it's not how many books you read. What is it then? What's the most important thing, Thomas? They see you can repeat your feet here. Just following the instructions of the teacher. That's it. It's about the teacher. Cái gì thiện tri thức. Bởi cái ông này ông nói nó khôn dễ sợ lắm. Ông nói là tôi không cần biết, tôi leo xe bus thôi. That's why I like his answer. It's so clever. He says, I don't care, I don't need to know. I hop on the bus and get down to Rosemead and go to the temple. I see the same exact thing. Such a clever answer. Cái lời trả lời khôn của người tưởng được. Người nó có tí trí huệ nói. Trong nhà lũ cụ vậy còn có cái gì thiệt không? I said not bad for an old man. Pretty good, very clever. You got that text? Just do it. Don't try to think too much about it. Don't try to understand too much. Because if you go there, you open your eyes, you see exactly the same thing as the next person. It's you who stop yourself from going. You say, oh, I don't like this here. It's not. I don't like it. Theo thấy cái lời trả lời khéo dễ sợ, khôn dễ sợ. Chỉ theo lời làm thôi. Chỉ làm thôi. Cái người ngồi nó suy nghĩ tôi phải biết, tôi phải hiểu. Có đúng và sai, cái đó là con ngã ở trong, là không cách nào thấy được đấy. Chỉ cần làm thôi. Thành ra cái tinh thần đó nó dẫn tới cái lời trả lời, câu trả lời của câu hỏi. Phật tới cái tiền tắc là gì? Nó không khác gì. Chỉ làm thôi. Thế thầy trả lời là gian dễ sợ không? Thay vì ngồi phân biệt thầy tránh luôn. So she asked a question in the middle. She asked, "What's the difference between meditation and the Buddha recitation? We spend a week doing meditation, a week doing the Buddha recitation. So what's the difference?" I said, "The difference is no difference." I gave him a quick answer, quick and dirty answer. I gave her a quick and dirty answer. I said, "There's no difference. You just do. Just go when we do chant, when we do meditation, you meditate.
Well, we recite the Buddha's name, you recite the Buddha's name. There's no difference. Just do it. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. Đức Phật mình là nhân viên ra đời để mà khai thì cái chúng sanh thấy được trí kiến Phật. Như là cái nói là trí kiến của Phật, tức là chúng sanh được có trí kiến Phật chứ không là chỉ cho cái trí kiến của Phật. Trí kiến Phật là tại vì chúng sanh có mê mờ, cho nên phải cái nói là có bài phương pháp mà mình sẽ làm để thấy được trí kiến Phật của mình không? Cái này cái nói là trí kiến của cái chữ trí kiến của Phật và trí kiến Phật là Khác nhau thế nào? không có chữ của Phật này. Trí kiến Phật không phải trí kiến của Phật. Nhưng sai cái Phật của được hả? Sai được hả cô giáo? Câu hỏi là gì? Sao là một được nói thành bậy không? Đối với Phật là một, còn cái vị là hai. Sao mà nói một được, nói thành bậy không? Nói mà ai mà tin được? Sao cô mà giống Phật được? Tất cả chúng sanh đều là có tri kiến Phật. Phật có tuyên bố nói như vậy. Tất cả mà tại vì họ bị mê lầm gia đắc Cái vị không biết cái ý nghĩa của câu đó thế nào hay là tôi thèm giảng luôn rồi. Giảng cái vị mấy bí mật tôi biết hết bữa nào cũng cách nào mà làm tiền được nữa. Cái này gọi là khai vị thôi. Sao bữa nào phải có mở restaurant sao? It is a technical question about the Buddha's wisdom, knowledge, and view, and it's the same as living beings. I said, no, the way you speak like that is wrong. But there's a secret behind it. I can't tell you yet. I can't give you all the secrets of the world. Not yet. Nói như vậy thật, vẫn chưa hiểu. Cái người nói những câu như vậy người chưa hiểu. Nếu sắp đây tại vì bởi vậy sư cô mới phải tới đây học, nhưng mà nếu cô hiểu rồi cô tới đây học làm gì? Mấy cô hay lắm, cái gì bình thường mấy cô là họ đọc sách, mấy dân mọt sách, mấy thứ ba người này còn một sách, thứ ba bên kia là không có mọt sách tí nào hết. Nhưng đều ba người này dân mọt sách, còn tới ngồi nghe là biết sao không? Tại vì cái nghe nó phải gặp mấy dân mọt sách, nó nói chuyện ngoài sách, họ biết chịu nghe, nói sách mình thua họ. See, these guys are such bookworms. They read all the books in Mahayana and Buddhism, and they can put their hands on. They enjoy that. So they come here and listen, and it's rather difficult. You talk about the books, then you cannot outsmart them. There's nothing they haven't heard yet. So you have to talk about things outside the books, the things that the books don't mention, that they don't understand yet. Why is that? Because they may read books, but they don't know how to put that into practice. Tại sao như vậy? Tại quý vị đọc sách nhưng quý vị không biết hành, chỉ đọc thôi, chỉ biết thôi, không biết hành, chỉ biết nói thôi, không biết hành, thành vẫn chưa hiểu được. Ok. Thành Phật thất với thiền thất nó khác nhau chỗ nào? Thì nó không có khác gì hết. Những cơ hội thì quý vị đừng có tâm phân biệt như vậy. Tôi xài cái câu trả lời cô hiền giả, đừng có phân biệt như vậy. Thiền là cứ tới tu thiền thôi, Phật tới là niệm Phật tới niệm Phật thôi. Mỗi cái nó có cái công dụng khác nhau. Ok. Cái quan trọng không phải nó khác nhau, mà cái cơ hội để mà tu luyện. Nó thì cái việc không có dễ đâu, không dễ mà gặp được cái thiền thất rồi, không dễ còn gặp được cái Phật thất rồi. Nó thiền có nhiều cái mà cũng có những việc không thể tưởng tượng được, nó cực kỳ có những người quý vị mà có cơ hội được. What happened to the young, the two young, men? They are here. Quý vị biết không? You don't realize how difficult it is to be able to encounter a week of practice. It's extremely difficult. Quý vị biết không?
cái loại mà lời pháp mà quý vị tu cái thấp này nó cực kỳ hiếm có, không có đâu. Thành ra mà tới tu được quý vị lại trước. So those of you who are able to come and participate, you are tremendously blessed. It takes a lot of lessons. It's very hard to find these types of practices, because the practices are designed to help you see and understand what the Buddha understands. Remember, the essential part is about doing, it's not about understanding. So you spend the entire week doing, so that someday you get a chance to see and understand the same thing as the Buddha does. That's our objective. Nhớ như vậy. Mấy Phật thất này á, cái mục tiêu, cái pháp Phật thất này mà tôi học là được á, là dùng cái phương pháp, cái phương tiện này để cho quý vị có cơ hội mở được cái tri kiến của Phật. Thôi chịu làm chúng tôi, không phải là dễ, dễ mà gặp được mấy chuyện này. Okay. Bao nhiêu nó có bị eo hẹp đó. Cái chùa này nó chứa được vài chục người, chùa sau chứa được 100 người, chùa 100 người thôi, cái gì cũng được. Okay. Như cái kim tháp tự trên 3 đỉnh nó mới tới được. Alright, any other questions? Thắc mắc gì khác không? Alright, no question, I can go back to the sutra. Không ai mà thắc mắc tôi giảng kinh tiếp. No question? 有问题吗？有没有？我想继续老师。对。那个禅期和那个佛期的分别，我觉得说都是修我们的那个一心不乱。那还没有经过那个实行的时候呢，我们做不到那个地步。所以要慢慢的去修行，慢慢的去自己去实行，才能够一步一步的走向跟那边。那如果说只是那个，好像说长期来讲呢，我们坐在那边呢，就是意思就是说，住三昧。那如果说我们的念佛也是住三昧，不过我们还没有到那个地步。我觉得呢，一动一静，那个佛期呢是动比较多，长期呢是静比较多，所以两种呢应该是配合。理解是这样子。我translate into English. Go ahead and translate into English. Translate from Chinese into English so that the English-speaking people understand. Okay, I believe what she said from her understanding of difference between the Chan Qi and Fo Qi is that one it's hard for us to go into samadhi by doing. For example, Chan Qi is by more calmness sitting. And one Fo Qi is about reciting and going to samadhi point, so it's more moving. So the two are not separated, it should be combined and work on, we should all work on both of them together to make it to that point where the Buddha's samadhi is. Now, Vietnamese. What's the point? Why do we think Chinese and they don't know Vietnamese? What's the point about it?
Okay, Jasmine, translate to Vietnamese. She's right. She's very good. She's very good. She's right. It's just different ways to work it's coming at from different perspectives on how to help you fix your problem. The meditation has a different angle, different approach. The recitation, the Buddha recitation, has a different approach, and they combine. They work out pretty well. So that's how it works out. Thì đại khái nói là một cái động của tình, bà hiểu là thiền thì tình nó không có động, còn Phật niệm Phật thì nó động nhiều hơn. Hai cách đều hai cái phương diện khác nhau của cái tu, một cái tu tình, một cái tu động. Mình nên tu cả hai. Thì như vậy mình có cái thăng bằng hơn, mình tiến bộ lại hơn. Tức mình biết cái cách mình biết là nó có cái lợi dụng, có nghĩa là lúc động mình cũng thể niệm Phật được, lúc tình mình có thể niệm Phật được. Còn nếu như cái vị chỉ lo niệm Phật không tu cái tình thì cái sức niệm Phật cái bị yếu. Yeah. We are bowing to that. Yeah, bowing is part of the process. Okay. Any other question? Yeah, you want to go. Như là Phật kính bạch thầy, theo con thấy những cái khóa thiền thất và Phật thất thì con cũng có cái duyên được tham dự, mà con thấy điều như thế này. Thiền thất thì nó có mệt theo thiền thất, mà Phật thất nó cũng có mệt. Mà theo con nghĩ á, cái mệt này á, cái nó làm cho mình sẽ bớt bị vọng tưởng. Từ khi mình khỏe, mình nghĩ lung tung hết này. Mà lúc mệt là chỉ còn nghĩ để hít thở, cái đó là con nói về bản thân con á. Chỉ để hít thở rồi mình tiếp tục cái pháp môn mình đang thực hành. Thì cái điều hôm nay con kính thỉnh thầy á, là chỉ dám là nếu mà khi tu như vậy á, con nghĩ cái cuộc đời con người sao nhiều vọng tưởng quá. Vậy là có khi nào mình sẽ hết vọng tưởng không? Cái điều thứ hai nữa đó. Thì trong đời này kiếp này á, như chúng con tu như vậy có cơ duyên để tri kiến Phật có thể khai mở trong đời này cái này như vậy Phật. Chúng là thầy chỉ là cơ duyên khai mở gì? Phật kính bạch thầy khai mở tri kiến Phật. Tri kiến Phật. Kiếp này hả? Cái trả lời dễ. Kiếp này thì khỏi đừng có hòng em. So she asked the question is when you're tired, one of these recitation, these practice sessions, they're grueling, and you get tired. And her own experience has been that when she gets that tired, then it really reduces her false thinking. It reduces her thinking of herself. And she asked two questions. Number one is how come we think so much up here? Why is it our head keeps on spinning like crazy all day? We can't stop thinking. Is there a way to put an end to it? And the other question is there a chance for us to obtain the Buddha's wisdom and knowledge this lifetime? Okay, and I said, for you, forget it. And why do we think so much up here? Why are we constantly always, our head is always thinking, we're thinking about something? Because it's important. Tại sao mình cứ suy nghĩ hoài? Tại nó quan trọng.
Đúng không? Right? You're thinking about it because it's important to you. Right? You're not thinking about it. You're not thinking about something that's not important. Nghĩ là nó quan trọng đúng không? Nó gọi là vô minh. That's called ignorance. Mình coi nó quan trọng thì nó không quan trọng thế nào. It's not very important. Yes, Roberta. Is it ghosts and demons that help us to get our minds distracted after our work a lot? I can't hear you. Is the I think it's the drug group again. Is it the ghosts and the demons in there messing with keeping us distracted? Yeah, they do. More often than you think. So that's one of the reasons. But you don't want to talk like that because it scares people. Okay. We're not as in control as we think we are. Nói là tại vì quỷ thần nó dừng dây mình, tôi nói cái gì thì là quỷ thần dừng dây mình hoài, mình biết tưởng mình tự chủ, nó cái dừng dây mình hoài, mình chịu. They're constantly pulling strings because they can see us, we cannot see them. Họ thấy mình được, mình thấy được, mình thấy mình thiệt thòi ngay lập tức. You have disadvantage right away. They can see us, they cannot see them. One of the things that's happening in our world today is no one can sit still and not do anything. You've got to have the computer going every minute, the games going every minute, the television going every minute. Yeah. It just can't be quiet and peaceful. Right? And that, Why not? Because it's important to them. That's the problem with it. People attach importance to the things they do. And sometimes, and quite often, they don't realize it's not as important as it really is. Not important at all. But we keep on doing it. It's like I always I have a giggle when I hear of smart people like the overachievers who describe themselves as have a TV on, a computer, and then fooling around with the iPod, and the iPhone. I think with Christy is the iPhone or the iPod, right? You're the iPhone person, aren't you? So the iPhone, the computer, and the TV, and then you have a newspaper in front of you, a magazine in front of you. It's like multitasking. They're so proud of it. As you're a superior person, multitasks. In Buddhism, it's called confusion. And we look up to them. We say, oh, these guys are so superior people. You burning the candle from both ends. Okay. Is that how you say That's that? right. Thank you. Burning the Correct candle my at English. both ends, right? Huh? Burning the candle at both ends. At both ends. Okay, thank you. Okay? And you exhaust yourself pursuing, doing things that are totally unnecessary. Có người nói là có nhiều người nó bận rộn như sợ cũng làm này hay là cái nọ không thể nào ngồi yên được, phải cứ làm cái chuyện gì. Tôi nói phải ngồi yên, có những người cái xã hội này, thế gian pháp, thế gian này, người ta tôn trọng những cái người mà có thể làm nhiều việc cùng một lúc. Có nhiều người, những người giỏi trong cái xã hội này, họ khoe họ có thể vừa quay TV, vừa đọc báo này, vừa nghe nhạc này, vừa nghe điện thoại này, vừa có computer nữa, làm lúc như vậy rất dễ dàng, đúng lúc đó là điện thoại xong rồi bấm đến computer rồi nghe nhạc của Chopin. Cái đó họ rất hãnh diện, người gọi là cái khả năng có thể làm nhiều việc cùng một lúc. Cái Phật giáo ngoài cái đó là mê muội.
mình nghĩ chuyện làm có học con làm phí sức làm còn chuyện tầm bậy tầm bạ thôi, đã có lợi gì. Thì chết sớm bệnh hoạn nhiều hơn một tí. Okay, any other questions? No questions? Okay. How can we talk about nothing at all over almost 2 hours now, an hour and a half? I mean, we didn't really talk about anything at all. 1 tiếng rưỡi rồi, nói chuyện tầm phào thôi. I can't believe it. Mọi người có chuyện gì kể không? Royin, you have any stories to tell us? Any questions? Any comments? Yes, Thomas. Yes, Carol. Let's give Carol a chance in the back here. I know you mentioned that it's important just to find a good teacher and follow, what you do without thinking. My question is, how important it is to keep the 5 precepts? How important is to keep the 5 precepts? Yes. It's not that important. Yes. See, that's part of my commercial side of me. I don't want to piss you out too much. I'm just kidding. Câu hỏi là cái ngũ giới giữ ngũ giới quan trọng chừng nào? Tôi nói là không quan trọng tí nào hết. Tôi biết thú thật là tức đó là tối nay thầy sợ thành thầy phải định đồng thì biết. Chứ thôi người ta bỏ đi rồi mình mất cách hết. Không được. Let me put it this way. If you keep the 5 precepts, your cultivation will be a lot smoother and a lot. You're a very ambitious person. You can get where you want a lot quicker. That's a fact. Định đồng xong rồi giờ tôi thành thật tôi trả lời, thấy không? Mình tí thôi, chứ còn mình phải nói sự thật để người ta để mình có thể nói là tối là thầy có nói khác một chút. Tôi trả lời như vậy. Tôi nhìn mặt của tôi trả lời, cái thành quy đừng quay là tôi nói thì đúng không? Tôi chỉ nói tầm bậy tầm bạ thôi. Cái ngũ giới, cái cô này cô là người thích có mục tiêu, thích làm, muốn làm gì là phải dốc sức mà làm. Tôi cũng nói là nếu như cô mà giữ ngũ giới là cô có thể tiến bộ lại hơn, có thể thành công lớn hơn. Nếu liên quan tới sự thành công của mình, không phải riêng nhà không, riêng về cái nghề nghiệp của mình luôn. It only pertains to your own personal cultivation of meditation or reciting Buddha's name or your own spiritual practice in general, but also pertains to the success you experience professionally as well. You'll be surprised, you'll be amazed. Okay? Cái ngũ giới là không phải riêng để mà tu cái chuyện cái chuyện tu luyện của mình không, mà nó ảnh hưởng tới cái nghề nghiệp của mình luôn. Nó hay lắm. And then she's gonna ask me, what if I can't drink, how can I take my client out, my big customer out? Người trả lời câu hỏi em tức là tại vì người ta hỏi tôi cái câu hỏi này nhiều, chẳng như câu có mấy người khách hàng quan trọng mà mời họ đi ăn trưa, ăn tối, phải uống rượu, ngủ giới cho uống rượu làm sao bây giờ? I say drink and then return. See, that's my commercial side again. I have an answer for that, man. Yes, what's your answer? Help me out. A friend of mine back east was a liquor salesman, and he did not drink. So what he did, with anybody that was a client and they wanted to have a drink, he would have a ginger ale made up with a twist of lime or a twist of lemon, and not let me, say I want my usual drink, and they didn't know.
You can always repent. We're very flexible. If you need to repent, okay, we repent. Buddhism, let me assure you, my Buddhism is very wishy-washy. It depends on who you are, okay? I can be influenced. And there's some people, just to be fair to the other side, where some people who are very strict about it, and they said, I'm gonna observe strictly. That's fine. If you're like that, it's no surprise that you will find a way to do it easily. Okay, like what she just said, like a fancy ginger ale or some like a 7-Up and with a twist of lime and lemon and stuff like that, and a little bit of cherry on top, and a little bit of orange juice and make it look like a screwdriver. If you really want to, you can find a way. If you don't want to, I said, always repent. Okay. Any other questions? I don't want you to come. Yes, Thomas. Does it answer your question? Okay. Yes, of course. Yes. I was going to just ask. What a happy child. That's good. That's good. I was going to ask your advice. Oh yeah, I felt that I had having a hard time kind of settling down, especially during or being more settled during the sitting part. This guy is so boring. He asks only the tough questions. I'm talking about children, a child being happy, a little bit of how happy she is, and it's wonderful in the midst of such serious thing as the Buddha Dharma. She can be so happy. It must work, don't you think? Think about it. It's wonderful. It really is wonderful, isn't it? It's not stuffy. It's not like, it's like, this is serious business. You don't distract me. This is. People used to be upset with that. They say, why have you? Because my teacher, I remember listening to his Dharma talks and his MP3 files, and you always hear children crying in the background or telephone ringing off the hooks and no one answers it. And then you guys just stop saying, "Will someone answer the telephone, please?" It might be want to give us some money. It's just wonderful that children can be so happy and so relaxed. It's great. Don't you think, Tex? Yes. I'm happy. I'm glad you agree. It's not wasting your time to drive and be distracted by children. They don't distract me. They don't distract you. You can't distract you. Okay, yes, Thomas, sorry for the interruption. Go back to your unimportant question. My stuff is questions. Yeah. It was that I can settle down better when we're sitting, but in the walking and standing, feeling a harder time settling. In particular, maybe just there's this issue of, I start thinking about the question of going into monastic life versus not, and then I know in the past I've had a lot of trouble with kind of indecisiveness. Recently I feel like I've been a lot better with that, but still I feel it's kind of a weak point. Like in the past I really would overthink, like just think myself to death, just like trying to figure out, should I do this or that, and anyway, so I have this sense of, even when I'm not thinking in particular about the issue, it still feels like it's kind of beneath the surface, kind of. So what's your question? Distracting. Well, if you had any advice for improving my concentration, or especially during the walking, I just feel like not as settled. Câu hỏi là
ngồi thì ông có vấn đề hết, để lúc đi nhiễu, lúc mà đi nhiễu với lúc mà tụng thì ông có vấn đề, ông không chú tâm được, thì làm sao mà làm gì để mà chú tâm được hơn. Nhất là ông ngồi, nhất là ông bị cái sự phân tâm về ông muốn suy nghĩ là muốn xuất gia, không xuất gia nữa, đừng bợ, đâu có dễ xuất gia vậy em. cho nó ngồi suy nghĩ 10 năm nữa cũng xong, nó có dễ. Nó cứ tưởng mấy người da trắng cứ tưởng xuất gia muốn xuất gia thôi mà. Dễ vậy con ha. Phải làm Việt Nam xuất gia rồi Mỹ sẽ xuất gia nữa, người làm. Was a private joke. I'm not sure I can translate it. The girls are giggling like crazy. Yes. Well, I can answer Thomas's question. Yeah, please do. Okay. I always can use the help. Okay, Thomas, here you go. If you want to learn to improve your concentration, get a clock that has a second hand, and sit down and watch that second hand go around for a minute, like 10 times a day. When you're watching it, just look at the second hand, don't look at anything else, don't think about anything. You just watch the second hand. Concentrate on it. And do that pretty often. Do it 10 times a day. And believe me, your concentration will improve. There you go. How interesting. I don't want to come back for that. Master, that's a good answer to that question. Yeah, it's pretty good. Ông em nói là muốn chú tâm hơn là ngồi đó, nhìn cái kim đồng hồ đó, nhìn cái gì đó, kim cái phút, nó chạy cái nhìn nó thôi, đừng này một cái tiếng đồng hồ. Nó nói hay là tôi cái nào tôi ghẹo cũng được, chọc cũng được. I was joking with the Asians. I said, this guy is unreasonable. He's thinking about leading the monastic life. I mean, it's not that easy. It's not that easy. Trust me. It takes a lot of preparation. It takes a lot of work. It takes a lot of preparation to get there, to lead the home life. And you don't realize that it's not the white people. they have a kick out of it. All these nuns are so. The Vietnamese are very racist, you know. That's why I made fun of them. Tôi cặp với là vì tại cái hồi nó chọc là tôi muốn cho cái người biết người Việt Nam rất là kỳ thị, mình chọc mình kỳ thị mình cắn mình luôn kỳ thị lại cho nó vui. So every now and then it's kind of safe to discriminate against the white people because we get discriminated so often in this country. So I'm kidding. Yes, the white chick has a comment. The white chick was asked to leave home and come to the monastic life, if I remember correctly. What? Who said so? Somebody here. Oh, okay. Do you want me, not you, Master? Yeah, I know. I think you told me already. Yeah, because honey, you're special. You're a white chick. He's a white dude. It's different. I don't call you white chick for nothing. You guys don't believe it. You and guys don't believe it. A few days ago, a girl came here from San Jose to go to the Chanchi, to the Fochi, to this practice session here. And for some reason, she asked to take refuge with me and sign a form. And I looked at her, who are you? Why take refuge with me? Master, you're such a storyteller. What? What? Is it good or bad? It's good. Oh, thank you, honey. Yeah, I take it. I accept. It's something you have to know. The Dharma masters are very insecure. Extremely insecure.
So any little bit of encouragement, of adoration really goes a long way. Anyway, so this little Vietnamese thing, okay, it's kind of about your size. She came to me and said, "Can I take refuge in the 5 pieces with you?" I said, "Huh? What's wrong with you?" That's the first question in my mind. What's wrong? What's the matter with you? There are plenty of old, old and senile and fat monks who are much more qualified than I am to do this kind of thing. Okay? Senile. This is what they go for. They go for the name, the big name. And the bigger the name, the more senile they are. At least I think. She says, "I want to take refuge with you." Cái cô đó tôi bảo xin quy cái thọ nhiều, tôi giật mình, tôi nói trời, con nhỏ gọn, trẻ, xinh, nó đòi xin quy với mình giật mình, nó ủa, sao hòa thượng tọa sao dây đầy đấy, mà tại sao chạy lọt tọt xuống đây đòi quy. Con ngồi nói chuyện, so I sat and talked to her for a few minutes. I said, "Where are you from?" I said, "I just came from Vietnam." "So what are you doing now?" "I'm learning, I'm taking English." "What do you plan to do now?" "I don't know yet." So I looked at her and I said, "Wow, what a girl. She has potential." Cái người hay dễ sợ, cái người có căn cơ đó, mình giật mình, nó đen. Cái xong mình cho thọ ngũ giới, xong không biết ngũ giới xong thọ ngũ giới. She doesn't know anything about the 5 pieces and Sutra anyway. That kind of girl I like. Daring. The girls, they're chickens. Like Christy, she's a chicken. It is saved and she comes. She's not saved and that's how girls are. This girl is saying, "What is a 5 precept?" I don't care, I take the 5 precepts. She's more like a man. Tôi cười là tại vì cái cô này không biết gì ngũ giới mà vô đòi thọ ngũ giới, mình giật mình nó rồi. Tại vì cái người phụ nữ thường thường là người ta cẩn thận, như cô Jasmine, mà chắc chắn cô mới làm, còn không chắc chắn cô không làm đâu, mình mới hỏi thầy phải dặn cho con hết, con phải biết thấy hết rồi con mới làm. Cô này thọ ngũ giới, ok, thọ ngũ giới. Yes. What? She just sent you an email. Yeah. She said she wants to learn from you so she can help all living beings. What a sick thought. It's not normal. See, the Vietnamese, you guys don't understand the Vietnamese. They come here. New country. It's the same drug gang again. Not again tonight. You don't know what it's like. It makes me afflicted. Why is there such an ego here tonight? Danny, what's the matter with you? There's an echo, a very strong echo. Lower the volume. Oh, okay, fine, then leave it alone. Just a tad. There's an echo, it keeps on bouncing. It's still pretty strong. See, you have to understand the Vietnamese mindset. The Vietnamese are driven. They're very driven. Cái người Việt Nam nữa, có lòng tham, có tham vọng. Cái đặc tính người Việt Nam rất là giỏi, có chí lắm, rất có chí. Thành ra qua đây là muốn học hỏi, muốn sinh hoạt, sinh sống để mà tự lập chứ, tự lực chứ. So they come to this country and you get excited and say, "Wow, this is a beautiful country and this is such a wonderful, so many good opportunities, and I want to learn the language, I want to learn the skill, I want to go to school, I want to do this, I want to do that to make a fortune, to support myself and have a good life." What does she want?
She wants to learn the Dharma from me so that she can help other living beings. It's kind of sick, don't you think? Mình muốn gì? Là coi như vậy là có cơ hội coi mình muốn đi học là theo thầy để làm gì? Để giúp chúng sanh. No, I just think it's unusual. Very unusual. Actually, I told her. I said, I know. After the rescue, I told her. I said, you have potential. That's all I have all the time. I could tell her. I said, you have potential. So do come again and practice with us because she's leaving. She's returned to San Jose. Lúc sau biết là cái lễ đó, thì tôi mới nói với cô riêng đó là cô có căn cơ, có cái sức nơi ấy. Thì hy vọng cô sẽ trở lại mà tu chung. Ở đâu cô về cô gửi email của nó vì có muốn học cái thầy để mà con để con cứu độ chúng sanh. Oh well, people are weird. Yes. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? We have 3 minutes left, 2 minutes left. 2 minutes and 7 seconds. 6, 5, 4. Yes? No questions? We have our new friend here, so he's new with us, so I hope you learned something tonight. We're glad you came, and this is what we do. We gab, we talk, and it's nothing that important. Okay, any final comments or any questions? Ai có ý kiến thắc mắc gì cuối cùng không? Còn 1 phút nữa để mà nói. Usually go over. Usually people ask a lot of questions. Maybe because your presence that they're shy, that they don't dare ask questions. Usually we go over like 2.5 hours, 3 hours. Can you imagine sitting there for 2.5 hours? The legs hurt, the back hurts. You can't sit still and then sit there because we talk a lot. We don't do anything, just talk. And the guy here drives, 45 minutes tax here to listen, and then he drives home. It takes an hour to get here. An hour? Yeah. Depends today. Today is an hour. He's an hour. Okay. All right. And we stop here tonight. If you have no questions, then we stop here. Well, last call. Cơ hội cuối cùng. Anh muốn hỏi đi. So the answer to the email, Jasmine, is that I will answer her. I will tell her 2 things. She needs to learn meditation from you, or from Janice. Okay, I think Janice is coming. Janice, where are you, honey? She's out there with the kids. Oh. She's probably will be in San Jose in a couple of weeks, so we can teach her how to meditate. And then she needs to start reading books from Master Sherwan. Okay. That'll be a good start. Janice, are you going to San Jose in 2 weeks? Okay. Then you can teach the little Vietnamese thing that I just accepted as disciple. Never mind. Yeah. Okay. We'll stop here. Thank you. Just happy children. Alright, so what we do now is to do a transference, which is sort of dedicate the goodness we created from the work here, to give it away to everyone else. And then actually it's probably more than non-Buddhists are willing to put up with.
So I don't know how to do this. There you go. May these merits and virtues that adorn the Buddha's pure end repay the four kinds of kindness above, aiding a triple path below. May those who see in the end being one for the Bodhi mind. And when this retribution is done, be all born and let most bliss. Okay. We wrap it up. Take a few minutes to wrap it up. Someone's turn to page